Chào các bạn, hôm nay thì mình sẽ thanh lý Squishy nha. Đầu tiên là một em Squishy xe Hello Kitty rất slow luôn. Thì em này có một số lỗi ở bánh nha, và một ít lỗi ở đây. Nhưng mà không sao, em ấy vẫn là slow và thơm. Em ấy rất là thơm. Thì một em này là có giá là mình mua là 75.000, mình bán lại là 70 nha. Cộng với là 45, 47, mình mua là 50, 47 nha. Cộng với bánh cuốn bánh cuốn thì có bị lỗi ở đây, còn cờ panda thì bị lỗi ở mắt và một ít ở đây. Mình mua là 50 đấy các bạn, mình giảm 3.000 rồi. Và rất slow luôn, nhưng mà chỉ có em ấy bị lỗi ở mặt thôi. Thì em ấy chỉ có giá là mình mua là 75k, mình bán lại là 60. Không, 65 chứ. 65 nha. Cộng với 65. Cộng với đậu hũ icon nó bị lỗi ở mắt một tí nha các bạn, nhưng mà bóc vẫn rất là slow rising luôn. Thì đậu hũ icon này mình bán với giá là 30k. Nhầm, mình mua là 45k thì mình bán cho các bạn 37k nhé. Cộng với 37k là 219 nhé các bạn, 219. 219 nhưng mà mình sẽ giảm cho tất cả các bạn là thành 210 nha. Nếu các bạn mua cả thì mình sẽ giảm cho tất cả các bạn là 210k nha các bạn. Thôi, mình sẽ giảm luôn là 205k, coi như là mình đã giảm cho các bạn rồi. Không có shop nào bán rẻ hơn mình nữa đâu. Và vào đây mua giúp mình nha. Thì mấy em này không có sushi nhưng mà mình sẽ đi mua bao. Bao bầu Jin chứ, đúng không? Và mình cũng thông báo luôn là sắp tới mình sẽ nhập một lô hàng thật to sushi về để bán cho tất cả các bạn, bán trên mạng luôn nha, không phải bán riêng bán cho mình đâu. Thì các bạn, hôm nay thì mình muốn nói là bye bye thôi nha. Đây các bạn này, 219 rõ luôn, 219, ok, 70, 47, 66, 37 nha. Thì có giá là 219 rồi, mình cũng nói luôn rồi, cho nên mình cũng không nói gì nhiều nữa. Bây giờ thì bye bye tất cả các bạn, còn hàng mới thì các bạn hãy đợi và mình sẽ đăng thật nhanh. Nhớ đăng ký kênh mình để biết được video mở sushi mới nhất nha. Bye bye.